Rồi, xin chào bà con cô bác đã quay trở lại với chiến tùng BTS. Có lẽ là một video đêm khuya anh em. Những cái hình ảnh render phần đầu thì anh em có thể thấy là hôm nay mình lại tiếp tục quay trở lại với xe bồn. Hôm nay thì mình sẽ quay cam 1 cho anh em thấy là cái nội thất. Phần này thì đã có nội thất rồi anh em nhé. Đấy, không gọi là xúc phạm người xem. Tuy là nó vẫn còn beta, cũng còn thiếu thốn rất là nhiều thứ, nhưng mà nhìn nhận định chung thì nó cũng đã ổn định hơn so với bản 1.0 beta bên Winnershop rất là nhiều. Nói chung thì thôi thì cũng tạm ổn rồi anh em, cho nên là mình mới nói rằng là bản beta này thì sẽ khoảng từ 1 đến 3 tháng nữa mới có bản chính thức thương mại anh em nhé, thông cảm, bởi vì học sinh sinh viên rồi, cho nên là vừa học mà vừa vẽ và vừa làm bài tập cũng như là thực tập tại các studio nữa, ở studio nữa, cho nên là thời gian nó cũng khá là hạn hẹp, cho nên hoàn thiện hơi lâu. Anh em mua rồi thì cố gắng chờ đợi. Còn đây là bản beta và mình là thành viên đó, có một cái đóng dấu là cái gì, gói premium gì đấy. Ok, thôi thì trong video ngày hôm nay thì mình sẽ sử dụng cái map ICRF S2 anh em nhé. Anh em cứ lên trang S2.lt tải về anh em nhé. Bản 1.41 hiện tại vẫn hành nghịch, cũng còn thiếu một vài thứ đấy, thì chắc chắn thì bản tay thuận sẽ có trong tương lai đấy. Không biết là khi nào Marine cô ấy nó có giải thì có mấy edit nhé. Còn mình thì bận đi làm suốt anh em ạ. Đấy, thì khi nào có bản tay thuận thì mình chơi tay thuận. Mà thực ra thì bản ICRF này thì mình chỉ khoái chạy mấy cái đường gọi là đường nông thôn hoặc là đường nhỏ nhỏ hẹp ấy. Đấy, thì hôm nay mình sẽ chạy cái đoạn đường nông thôn anh em nhé. Thôi thì những cái đoạn đường mà nông thôn nhỏ nhỏ thì anh em đã biết hết rồi, cho nên là mình sẽ cắt toàn bộ anh em nhé. Tới những đoạn nào mà chẳng hạn như mà đường gập ghềnh gồ ghề, leo núi hoặc là leo đồi hoặc là leo đèo, hoặc là vô những khúc cua tay áo gấp trong cái đoạn đường nông thôn trong ICRF á, thì mình sẽ chỉ chiếu lên đó. Còn những cái mà chúng ta đã chơi map này quen thuộc quá rồi cho nên mình sẽ cắt bỏ hết đi nhá. Ok, rồi thì video ngày hôm nay thì nói chung thì vẫn làm theo thể thức là làm trước bình luận sau, cho nên mình cũng không bình luận lâu và bình luận dài nhé, chỉ một vài gọi là phút đầu tiên thôi. Ok, thì anh em nếu thấy hay đừng quên giúp mình nhấn like, share và subscribe để ủng hộ kênh nhé. Nhớ theo dõi trang fanpage Tiến Tùng BTS hoặc cũng như là trang Modshop Winner Workshop của Winner Shop luôn anh em nhé. Về giá cả thì trong video lần 1, lần 2 thì mình cũng có nói hết rồi, cho nên mình sẽ không nhắc lại lần 2 nữa, 3 nữa. Thôi thì cũng khè nhẹ là 300, từ 300 đến 350k anh em nhé. Đấy. có những quà tặng kèm theo gì ấy không thì hiện tại thì vẫn chưa là bản thương mại chính thức, cho nên là mình cũng chỉ là phỏng đoán là sẽ có những đợt sale hoặc là mua cái mod này các bạn sẽ được tặng kèm theo một cái mod, chẳng hạn như mod trailer Trung Quốc hoặc là mod các cái đầu xe đầu kéo của Trung Quốc chẳng hạn, như Sharkman hoặc là Sharkman chẳng hạn anh em nhé. Ok, rồi thì đây là những cái thông tin chi tiết mình có thể cung cấp được. Đấy, cho nên thì anh em đừng quên nhớ ghé thăm trang fanpage cũng như là cố gắng subscribe cũng như nhấn cái chuông đăng ký của kênh của mình. Thì mỗi lần mình ra các video mới thì sẽ có các thông báo mới, chẳng hạn như bên nào đó chẳng hạn, bên An hoặc là bên Vũ gì đó chẳng hạn anh em nhé. Ok, còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại và chúc bạn xem vui vẻ. Nhớ giúp mình nhấn like, share và subscribe anh em nhé. Nhớ nhấn chuông.
Fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way, to win it life, I never miss, that's fact, taking big swings, put your hand to the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel. I took a red pill, I know life's short, so I wanna live real. But how's it supposed to feel? I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on this shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these dreams I've been chasing. I've got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seeds as I spread, with every word that I've said.
Thank you.